Hứa Khải và Đàm Tùng Vận cùng đi chơi và chụp ảnh trong ngày lễ Noel vừa qua. Những bức ảnh được đăng trên mạng khiến fan nổi loạn vì sự ngọt ngào của họ. Noel năm ấy đến nhẹ hơn mọi năm, không quá ồn ào, không cần tuyết rơi dày, cũng không có những lời chúc vang lên khắp nơi. Chỉ là một ngày lễ trôi qua giữa mùa đông, đủ lạnh để người ta muốn ở gần nhau hơn và đủ yên để những cảm xúc nhỏ bé có cơ hội được nhìn thấy rõ ràng. Trong bầu không khí ấy, hình ảnh Hứa Khải và Đàm Tùng Vận cùng đi chơi, cùng chụp ảnh nhân ngày lễ Noel được lan truyền như một mẩu chuyện ấm áp, không khiến người ta choáng ngợp, nhưng đủ để khiến trái tim chậm lại một nhịp. Buổi đi chơi ấy không được chuẩn bị như một sự kiện, không lịch trình dày đặc, không địa điểm xa hoa, chỉ là một lời hỏi rất nhẹ, hôm nay ra ngoài một chút nhé. Đàm Tùng Vận khoác chiếc áo len màu sáng, quàng khăn cổ giản dị. Hứa Khải mặc áo khoác tối màu, dáng vẻ quen thuộc nhưng ánh mắt lại khác, mềm hơn, chậm hơn. Họ bước đi cạnh nhau, không cần nắm tay suốt thời gian, nhưng khoảng cách giữa hai người luôn vừa đủ để cảm nhận được hơi ấm. Phố xá trang trí đèn Noel rực rỡ, nhưng ánh đèn không lấn át họ. Đàm Tùng Vận dừng lại trước một cửa hàng nhỏ bán đồ trang trí, chăm chú nhìn những quả cầu thủy tinh lấp lánh. Hứa Khải đứng bên cạnh, không thúc giục, chỉ lặng lẽ chờ. Có lúc cô quay sang, cười nhẹ, cái này nhìn giống tuổi thơ ghê. Anh không đáp ngay, chỉ gật đầu, rồi nhớ rất lâu về câu nói ấy. Những bức ảnh được chụp không phải để khoe, không góc máy cầu kỳ, không ánh sáng chuyên nghiệp. Có bức chỉ là Đàm Tùng Vận quay lưng nhìn đèn, có bức là Hứa Khải cúi đầu chỉnh lại khăn cho cô, có bức cả hai cùng xuất hiện trong khung hình, đứng rất gần nhưng không cần nhìn thẳng vào ống kính. Chính sự tự nhiên ấy khiến loạt ảnh trở nên đặc biệt. Nó không kể một câu chuyện lớn, mà chỉ ghi lại một buổi tối bình thường, nơi hai người thoải mái là chính mình. Họ không nói nhiều về Noel, không trao nhau những câu chúc dài, chỉ là lúc đi ngang qua một cây thông lớn, Đàm Tùng Vận khẽ nói, lạnh thật. Hứa Khải kéo áo khoác lại gần hơn, giọng rất thấp, đứng sát vào, không cần thêm lời nào khác. Sau đó, những bức ảnh xuất hiện trên mạng, không rõ ai đăng trước, không rõ được chụp khi nào, nhưng chỉ trong thời gian ngắn, chúng đã khiến dân mạng xôn xao. Không phải vì quá thân mật, không phải vì khoảnh khắc gây sốc, mà vì sự bình yên hiếm thấy trong từng khung hình, nhìn như hai người đang sống chậm lại, không giống ảnh PR chút nào. Noel kiểu này mới ấm, fan không bùng nổ dữ dội, thay vào đó là những lời bình luận rất mềm. Nhiều người nói rằng họ không cần xác nhận, chỉ cần nhìn thấy hình ảnh này là đủ. Fan của Đàm Tùng Vận nhận ra sự thoải mái trên gương mặt cô, fan của Hứa Khải lại chú ý đến cách anh đứng hơi nghiêng về phía người bên cạnh. Những chi tiết nhỏ ấy được nhìn thấy không phải vì tò mò, mà vì yêu mến. Truyền thông cũng vào cuộc, nhưng giọng điệu khác thường, không giật tít quá đà, không suy đoán ồn ào. Nhiều bài viết chỉ đơn giản gọi đây là khoảnh khắc Noel ấm áp, như thể cũng không muốn phá vỡ bầu không khí dịu dàng ấy. Anti-fan vẫn tồn tại, nhưng phản ứng lần này yếu ớt hơn, bởi rất khó để công kích một buổi đi chơi không phô trương, một vài bức ảnh không mang tính khiêu khích và một cảm giác bình yên không nhằm chứng minh điều gì. Trong khi mạng xã hội bàn tán, với Hứa Khải và Đàm Tùng Vận, đó chỉ là một ngày lễ trôi qua rất nhẹ. Họ không biết rằng những bức ảnh sẽ được nhìn ngắm kỹ đến thế. Họ chỉ nhớ rằng hôm đó trời lạnh, đèn rất đẹp, và bước chân bên cạnh mình không hề vội. Noel rồi cũng qua, đèn được tháo xuống, phố xá trở lại nhịp sống cũ, nhưng những bức ảnh ấy vẫn ở đó, như một lát cắt nhỏ của thời gian. Có những mối quan hệ không cần tuyên bố, có những khoảnh khắc không cần giải thích, và có những ngày lễ, chỉ cần được đi cùng nhau là đã đủ trọn vẹn. Noel năm ấy không để lại lời hứa lớn, chỉ để lại một cảm giác rất lâu sau vẫn còn nhớ rằng giữa mùa đông, có hai người đã từng đi cạnh nhau, rất gần, rất yên và rất thật. Khi trở về nhà, Tùng Vận tháo khăn choàng, treo áo khoác lên móc, căn phòng trở lại yên tĩnh rất nhanh, nhưng cảm giác ấm áp vẫn chưa kịp rời đi. Cô ngồi xuống ghế sofa, tay vô thức cầm lấy điện thoại, lướt qua vài bức ảnh vừa được chụp, không phải để xem mình trông thế nào trong khung hình, mà để nhớ lại cảm giác lúc ấy. Cô nhận ra, suốt buổi tối hôm đó, mình không hề căng thẳng, không phải suy nghĩ xem nên nói gì, nên cười thế nào, hay giữ khoảng cách ra sao. Mọi thứ diễn ra tự nhiên đến mức cô chỉ cần bước đi, nhìn ngắm và thỉnh thoảng nói ra những suy nghĩ rất vụn vặt, như thể đang ở cạnh một người đã quen thuộc từ rất lâu. Đàm Tùng Vận nhớ nhất khoảnh khắc đứng dưới ánh đèn Noel, khi gió lạnh thổi qua và áo khoác của Hứa Khải khẽ nghiêng về phía cô. Không ai nói gì, nhưng trong lòng cô bỗng có một suy nghĩ rất rõ ràng. Ở cạnh người này, mình không cần phải mạnh mẽ hơn bình thường. Cô không mong chờ những lời hứa lớn, cũng không vội đặt tên cho mối quan hệ ấy. Nhưng trong buổi tối Noel đó, cô cảm nhận được một điều rất hiếm, sự an tâm. Một cảm giác rằng, dù thế giới ngoài kia có ồn ào đến đâu, thì ở cạnh người này cô vẫn có thể là chính mình, đủ dịu dàng, đủ yếu mềm, và không cần che giấu. Trước khi đi ngủ, cô đặt điện thoại xuống, khẽ mỉm cười. Noel năm nay không có điều ước, bởi bản thân buổi tối ấy đã giống như một điều ước được thực hiện rồi. Hứa Khải, sự lặng lẽ của một người đã chọn ở lại. Về đến nhà, Hứa Khải đứng bên cửa sổ một lúc lâu. Thành phố về đêm vẫn sáng, nhưng trong đầu anh,
những ánh đèn Noel ban nãy vẫn chưa tắt. Anh nhớ lại từng khoảnh khắc rất nhỏ, cách Đàm Tùng Vận dừng lại trước cửa hàng trang trí, cách cô cười khi nói về tuổi thơ, và cách cô bước chậm hơn khi trời lạnh. Anh nhận ra, mình đã vô thức điều chỉnh nhịp bước để đi cùng cô. Một hành động rất nhỏ, nhưng lại khiến anh suy nghĩ rất lâu. Hứa Khải hiểu rằng, cảm xúc của mình không còn là rung động nhất thời. Nó không đến ào ạt, cũng không khiến tim đập nhanh bất thường. Thay vào đó là một cảm giác rất vững, như thể anh đã quen với việc người kia ở bên cạnh và không còn muốn rời xa nhịp đi chung ấy. Anh nhớ đến những bức ảnh đã được chụp, không phải vì sợ chúng bị lan truyền, mà vì trong những bức ảnh đó anh thấy được một phiên bản rất khác của chính mình, ít phòng bị hơn, ít gồng mình hơn. Một phiên bản chỉ xuất hiện khi ở cạnh người khiến anh thấy an toàn. Hứa Khải thở ra nhẹ, anh không cần nói với ai rằng buổi tối Noel ấy có ý nghĩa thế nào. Anh chỉ biết, từ khoảnh khắc đó, anh đã âm thầm đưa ra một lựa chọn, ở lại, quan tâm nhiều hơn và không để người bên cạnh phải chờ đợi trong im lặng. Trước khi tắt đèn, anh gửi đi một tin nhắn rất ngắn, về nhà rồi chứ, không lời chúc Noel, không lời giải thích, chỉ là một cách rất lặng lẽ để nói rằng, anh vẫn đang nghĩ về em. Khi hai dòng cảm xúc gặp nhau trong im lặng, họ không nói với nhau về những suy nghĩ vừa rồi, nhưng ở hai nơi khác nhau, trong cùng một đêm Noel, cả hai đều mang theo một cảm giác giống nhau, sự bình yên không cần phải gọi tên. Có những buổi đi chơi kết thúc khi người ta chia tay nhau ở đầu phố, nhưng cũng có những buổi đi chơi kết thúc rồi mà dư âm vẫn ở lại rất lâu. Và Noel năm ấy, với Hứa Khải và Đàm Tùng Vận đã trở thành một kỷ niệm như thế. Thời gian trôi đi rất nhẹ, những ngày lễ rồi cũng qua, những bức ảnh từng được chia sẻ nhiều dần bị đẩy xuống phía dưới dòng thời gian, mạng xã hội tìm thấy những câu chuyện mới, những chủ đề mới để bàn luận. Còn Noel năm ấy, lặng lẽ trở thành một mốc nhỏ, không còn ồn ào, nhưng không hề biến mất. Với Hứa Khải và Đàm Tùng Vận, cuộc sống quay lại quỹ đạo quen thuộc, công việc tiếp nối công việc, lịch trình lại kín, những chuyến đi lại vội. Nhưng có một điều khác đi rất rõ, họ không còn cần phải vội vàng chứng minh điều gì, cũng không phải dè chừng trước những ánh nhìn bên ngoài, họ học cách giữ lại cho mình những khoảnh khắc không thuộc về công chúng. Những bữa ăn giản dị, những tin nhắn hỏi han rất ngắn, những lần im lặng không khiến ai thấy trống trải, tình cảm của họ không lớn lên bằng sự chú ý, mà bằng sự hiện diện đều đặn. Đàm Tùng Vận đôi khi nhìn lại mùa đông ấy với một nụ cười rất khẽ, cô không nhớ rõ mình đã nói gì, đã đứng ở đâu, hay ánh đèn khi ấy sáng đến mức nào. Cô chỉ nhớ cảm giác được ở cạnh một người không khiến mình phải cố gắng trở nên khác đi. Hứa Khải cũng không nhắc lại buổi tối Noel ấy, nhưng trong những lúc mệt mỏi nhất anh vẫn nhớ đến nhịp bước đi chung ngày hôm đó, chậm hơn thường ngày, nhưng vừa vặn. Anh hiểu rằng, có những khoảnh khắc không cần lặp lại, vì chúng đã đủ để trở thành điểm tựa. Rồi một ngày, khi mọi thứ thật sự lắng xuống, khi không còn ai hỏi han, không còn tiêu đề nào nhắc tới, họ nhận ra điều quan trọng nhất, những gì còn ở lại mới là thật. Không phải ánh đèn Noel, không phải những bức ảnh, mà là cảm giác an tâm khi biết rằng, dù thế giới có thay đổi ra sao, vẫn có một người sẵn sàng bước chậm lại để đi cùng mình. Và như thế, câu chuyện khép lại không bằng một lời hứa, cũng không bằng một cái kết ồn ào. Nó khép lại bằng sự bình yên, thứ bình yên chỉ đến khi người ta không còn sợ mất đi, không còn cần nắm chặt, mà chỉ đơn giản là ở bên nhau, đúng lúc, đủ lâu. Có lẽ, đó mới là điều đẹp nhất mà thời gian để lại. Thời gian tiếp tục trôi, không báo trước, không ngoái nhìn. Mùa đông năm ấy đi qua, nhường chỗ cho những ngày bận rộn hơn, những kế hoạch mới, những ngã rẽ mà mỗi người đều phải tự bước đi. Nhưng có một điều không đổi, cảm giác đã từng ở cạnh nhau trong một khoảnh khắc rất thật. Họ không còn nhắc về Noel như một kỷ niệm đặc biệt. Không cần, bởi ký ức ấy đã hòa vào đời sống thường ngày, trở thành một phần rất tự nhiên trong cách họ đối diện với nhau, bình thản hơn, thấu hiểu hơn và kiên nhẫn hơn. Đàm Tùng Vận dần nhận ra, sự bình yên không đến từ việc luôn ở cạnh nhau, mà đến từ việc biết rằng, dù không ở cạnh, vẫn có một người hiểu nhịp sống của mình. Cô không còn chờ đợi những khoảnh khắc lớn để xác nhận tình cảm. Với cô, chỉ cần một tin nhắn đúng lúc, một lời hỏi han rất ngắn cũng đủ để cảm thấy được đặt trong sự quan tâm. Hứa Khải cũng thay đổi theo cách rất lặng, anh học cách nói ra nhiều hơn một chút, chậm hơn một chút và lắng nghe nhiều hơn những điều không được nói thành lời. Anh hiểu rằng, yêu không phải là giữ chặt, mà là ở đó khi cần và không biến mất khi mọi thứ im ắng. Có những ngày họ không gặp nhau, có những khoảng thời gian im lặng kéo dài, nhưng sự im lặng ấy không còn khiến ai bất an, bởi họ đã đi qua giai đoạn phải chứng minh, phải hỏi lại, phải dò xét cảm xúc của đối phương. Thay vào đó là một niềm tin rất nhẹ, rất bền. Và rồi, khi nhìn lại, họ nhận ra, chính những ngày không ồn ào ấy mới là thứ ở lại lâu nhất. Noel năm đó, suy cho cùng, chỉ là một buổi tối mùa đông với vài ánh đèn và những bức ảnh giản dị, nhưng điều nó để lại không nằm trong hình ảnh mà nằm trong cách họ học được cách ở cạnh nhau mà không làm tổn thương nhau, cách yêu mà không cần làm lớn tiếng. Câu chuyện của họ không có cao trào cuối cùng, không có lời tuyên bố khép lại, nó chỉ lặng lẽ dừng lại ở một điểm rất yên, nơi hai người đã đủ trưởng thành để hiểu rằng hạnh phúc không phải là được nhìn thấy nhiều nhất,
mà là được sống thật nhất khi không ai nhìn. Và có lẽ, đó mới là đoạn kết đẹp nhất mà thời gian có thể dành cho một câu chuyện bắt đầu từ sự dịu dàng.